chào toàn thể các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn tôi sẽ hướng dẫn giới thiệu cho các bạn cách sửa chữa, kiểm tra mặt thuốc lá và cách thay thế cũng như ra làm kín cái bộ nấm xúc bóc và các cuộc kiểm tra ở cái thân mặt thuốc lá của động cơ F130 động cơ diesel để các bạn có thể là từ sửa chữa một cách dễ dàng nhất, dễ hiểu nhất cho các bạn. Và bây giờ các bước thao tác của tôi. Trước hết các bạn có thể chuẩn bị cho tôi một cái búa và một cái ống sắp lưỡi từ như thế này để các bạn có thể mở được xúc bắp một cách đơn giản nhất. Bây giờ tôi sẽ từng bước các bạn làm với tôi và kiểm tra. Đối với mặt phi lát của động cơ F130 thì các bạn hãy kiểm tra nấm xem cái viên nấm này có mòn hay không. Nếu như khi chúng ta mở cái mặt phi lát ra mà đổ nước hoặc đổ dầu vào đấy và nó chảy ra ở đây, sau khi chúng ta đổ nước vào và ép mạnh vào trường hợp nó hở thì chỉ rõ rằng nấm đã hở. Thì sau khi đã hở nấm thì chúng ta tiếp tục mở nấm như thao tác của tôi đấy, và các bạn hãy kiểm tra nấm ở vành này có mòn hay không và thử dùng được nữa hay không. Ví dụ như cái này mà nó quá mòn thì các bạn có thể là thay đấy. Còn nếu trường hợp mà như nấm như phần nấm này chúng ta có thể ra lại để sử dụng tiếp. Sau khi tôi đã kiểm tra lại hai nấm thì hai nấm này đã có sử dụng tốt, vậy nên chúng ta có thể ra và sử dụng lại được. Đồng thời chúng ta hãy kiểm tra lại cái mặt cái lát này. Đối với cái mặt cái lát của máy 30 thì chúng ta hãy xem ở các cái mắt trâu. Có vùng thì gọi là mắt trâu, có vùng gọi là mắt cáo. Thì nếu như mà thủng hoặc là do dỉ nước thì chứng tỏ là những cái này đã bị thủng. Đây là mắt trâu, chúng ta nên kiểm tra. Nếu như những cái mắt này mà chúng ta thấy do dỉ nước thì chứng tỏ là những cái mắt này đã bị hỏng. Đối với máy 30 thì thường thường nó có hai cái mắt trâu. Một là cái mắt ở đây, hai nữa là cái mắt này. Chúng ta có thể do gì thì chúng ta có thể thấy được, chúng ta đóng cái này ra và thấy bình thường. Nhưng hiện tại cái mặt cái lát này thì chưa vấn đề gì cả. Bây giờ tôi giới thiệu cách kiểm tra khi nước ro ở những vị trí này. Sau khi tôi đã kiểm tra xong thì cái bước tiếp theo là tôi sẽ ra lại nấm để kiểm tra lại nó đã kín hay chưa để bàn giao lại cho khách.
Khi ra nấm chúng ta phải tìm ngay cái là cắt ra này để ra cho nó nhanh chín hơn. Khi ra chúng ta hãy cho một ít dầu nhớt và đồng thời đảo nhuyễn nó trộn trong nước nhuyễn. Đấy. Sau đó chúng ta có thể là bôi cái phần đạn nhuyễn này vào ở ngay vị trí của chúng ta cần ra. Cái cắt ra này mục đích là nó rất chuẩn ở cái chỗ là nó đã làm hai cái ngắn. Một ngắn là cắt nó to hơn, thô hơn, còn một loại nữa là nó mịn hơn để chúng ta ra lại. Ra thô ban đầu chúng ta hãy lấy nửa cán mà phần thô để bôi vào, còn sau khi ra lên hai thì chúng ta sẽ bôi cái phần mịn vào để cho nó dễ dàng chín hơn. Và bây giờ là thao tác ra tốt. Đây là tôi đã hướng dẫn cho các bạn cách kiểm tra và ra nấm của động cơ diesel S1130. Tôi để hướng dẫn cho các bạn và chia sẻ cho các bạn cách ra nấm và kiểm tra khi nấm đã chín hay chưa. Chúng ta hãy dùng cái khoan tay này để chúng ta có thể ra nấm. Các bạn lưu ý khi ra nấm thì cái mặt cái lát này giữa cái lỗ nó và lỗ kia nó không được đồng tâm. Vậy nên khi chúng ta ra làm sao cân để cho cái khoán này không bị lệch, không bị lèm ở một cái phát của nấm giữa nấm và cái vành kia. Vậy nên chúng ta hãy để chân vào vị trí này để chúng ta ra. Ta đưa tay đồng thời giữ làm sao để lấy khoán cho đúng trọng tâm, cân xứng giữa nấm và vòng tre. Sau khi tôi đã ra xong thì bây giờ theo là ta sẽ vệ sinh sạch sẽ và đắp lại kiểm tra nước. Sau khi chúng ta đã ra xong thì các bạn hãy kiểm tra ở những cái mặt đã được ra nó ly và trơn, không có rổ chuẩn, nó bóng, nó đều, có nghĩa là nấm được ra tốt. Đấy các bạn xem, nó ly, bóng, đều, nó có nghĩa là đã đạt chuẩn. Tiếp theo ta sẽ vệ sinh.
Không biết à? Bộ phận đây trên vang một máy thì với bộ xếp măng. Bộ xếp măng. Chạy à? Để em chúng ta là một nhớ nữa. Không bấm nhầm nó tốt. Kiểu máy ăn nước mưa vào em không biết hôm qua quay phát. Bây giờ là bước tiếp theo tôi sẽ lắp nấm và thử xem nấm là kỹ hay chưa. Các bạn khi lắp mỏng nhựa này thì các bạn chú ý rằng là nó chiều dày và chiều mỏng. Đó là bước tiếp theo của tôi vào nấm. Để tôi làm cái này cho các bạn thấy. Đấy, các bạn chỉ cần dùng một cái như thế này, các bạn có thể vào nấm một cách dễ dàng nhất, đơn giản. Bước tiếp theo là tôi sẽ cho nước vào hoặc dầu để tôi kiểm tra lại cái nấm này có hở hay không. Nếu như mà hở thì chúng ta lại tiếp tục mở ra để làm lại, còn mà nó chuẩn rồi thì có thể được. Đây các bạn xem, sau khi tôi đã ra xong và tôi cho đổ dầu vào để kiểm tra nấm có hở hay không. Nếu như trường hợp mà dầu vẫn chảy ra đấy thì ta phải làm lại, ra lại. Còn nếu như trường hợp đã kín, có nghĩa là nấm đã kín và nó không hở nữa. Đó là các bước kiểm tra sau khi mình đã ra nấm xong. Các bạn thấy hay và có ý nghĩa giúp gì được cho các bạn một điều gì đó thì các bạn hãy chia sẻ và chia sẻ cho mọi người cùng biết để có thể là mình tự làm được cho nhà mình, cho máy của nhà mình. Bước tiếp theo tôi sẽ thử cái nấm bên này nữa. Đây các bạn xem, tôi đã đổ dầu vào và kiểm tra. Dầu cũng đá ở chỗ này, có nghĩa là hai nấm đá chuẩn và có thể bàn giao được cho khách ạ. Cầm đây để đi lắm rồi. Lắp cắm vào đây. Vừa rồi là các bước kiểm tra thao tác của tôi để kiểm tra cái mặt huy lát. Vừa rồi là các bước tháo, lắp và ra
của Lâm Mặt Tư Lát S1130 của động cơ diesel. Nếu các bạn thấy ý nghĩa và hữu ích thì mong các bạn hãy chia sẻ cho mọi người, và đừng quên đăng ký, nhấn chuông để clip tiếp theo các bạn sẽ là người xem đầu tiên. Rất chân thành cảm ơn các bạn.